Bức điện lúc nửa đêm, bí mật của quân đoàn 2 trong chiến dịch Hồ Chí Minh 1975. Quý vị thân mến, trong chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử diễn ra vào năm 1975, sau khi lực lượng quân đội nhân dân Việt Nam chọc thủng được phòng tuyến của đối phương, đội hình binh đoàn Thọc Sâu thuộc quân đoàn 2 đã nhanh chóng phát triển tiến quân theo hướng đường 15, rồi từ đó cơ động tiến về khu vực ngã ba Vũng Tàu nằm ở phía đông của thành phố Biên Hòa. Trong những diễn biến đầy kịch tính và cam go của trận chiến này, một sự kiện nổi bật đã xảy ra, đó là sự xuất hiện của một bức điện khẩn được gửi đi vào lúc nửa đêm. Bức điện này đến từ một vị tướng tài ba của quân đội nhân dân Việt Nam, và chính nó đã trở thành chìa khóa quan trọng dẫn đến thành công vang dội của quân đoàn 2 vào ngày 30 tháng 4 năm 1975. Chúng ta cùng nhau tìm hiểu câu chuyện lịch sử đầy ý nghĩa này trong video ngày hôm nay nhé. Vào ngày 30 tháng 4 năm 1975, tại khu vực đầu cầu Sài Gòn, một trận kịch chiến ác liệt đã diễn ra với sự tham gia của quân đoàn 2, còn được biết đến với cái tên Binh đoàn Hương Giang. Đơn vị này được thành lập vào ngày 17 tháng 5 năm 1974 tại chiến khu Ba Lòng, thuộc tỉnh Quảng Trị. Quân đoàn 2 mang trong mình truyền thống chiến đấu với tinh thần thần tốc, táo bạo và quyết tâm giành chiến thắng. Trong suốt chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử, quân đoàn 2 đã phối hợp chặt chẽ cùng các lực lượng giải phóng của các khu vực Trị Thiên, Huế, Đà Nẵng và Phan Giang. Đỉnh cao của chiến dịch là vào trưa ngày 30 tháng 4 năm 1975, khi quân đoàn 2 tiến hành đánh chiếm Dinh Độc Lập, bắt giữ Tổng thống Dương Văn Minh cùng toàn bộ nội các của chính quyền ngụy quyền Sài Gòn, đánh dấu một mốc son chói lọi trong lịch sử. Người đứng đầu quân đoàn 2 khi ấy là Thượng tướng Nguyễn Hữu An, đảm nhận vai trò tư lệnh. Trong chiến dịch, quân đoàn 2 không chỉ tham gia tấn công trực diện mà còn thực hiện nhiệm vụ nghi binh, đánh lạc hướng lực lượng địch nhằm che giấu ý đồ tấn công chính của quân ta tại mặt trận Buôn Ma Thuột. Sở chỉ huy của quân đoàn được đặt tại Động Chuối, một địa điểm cách thành phố Huế khoảng 18 km về phía nam, thuộc khu vực Trị Thiên, Huế. Đây là vùng chiến thuật quan trọng nằm dưới sự kiểm soát của địch, bởi nơi này tiếp giáp với miền Bắc và vùng giải phóng của tỉnh Quảng Trị. Tại khu vực này, đối phương đã bố trí một hệ thống phòng thủ kiên cố với 7 khu vực trọng yếu, được bảo vệ bởi các đơn vị tinh nhuệ nhất. Các lực lượng địch bao gồm Sư đoàn Bộ binh 1, Sư đoàn Thủy quân lục chiến, Liên đoàn biệt động quân số 4 và 15, cùng các liên đoàn Bảo an 913 và 914. Hỗ trợ cho lực lượng bộ binh là Thiết đoàn 17 và 20, cùng với 10 tiểu đoàn pháo binh, một tiểu đoàn pháo cối tự hành, một phi đoàn trực thăng, 2 phi đội trinh sát và Hải đoàn biên phòng 106. Tất cả những đơn vị này tạo nên một mạng lưới phòng thủ dày đặc, nhưng cuối cùng vẫn không thể ngăn cản bước tiến thần tốc của quân đoàn 2 trong chiến dịch lịch sử năm 1975. Vào ngày 8 tháng 3 năm 1975, tại mặt trận Trị Thiên, Huế, quân ta chính thức nổ súng mở đầu chiến dịch. Quân đoàn 2 được giao phó nhiệm vụ đảm nhận các hướng tấn công chủ lực. Với sức mạnh áp đảo và tinh thần quyết chiến của quân ta, lực lượng địch phải hứng chịu những tổn thất vô cùng nặng nề ngay từ những đợt tấn công đầu tiên. Tinh thần của quân địch, từ binh lính đến các tướng lĩnh, trở nên hoang mang, dao động rõ rệt. Trước tình hình đó, Ngô Quang Trường, tư lệnh quân đoàn 1 của địch, trong cơn hoảng loạn đã tuyên bố sẽ tử thủ Huế, quyết không để mất dù chỉ một viên sỏi ở vùng đất thuộc khu vực phòng thủ của mình, tức vùng 1 chiến thuật. Đến ngày 18 tháng 3 năm 1975, quân đoàn 2 tiếp tục phát động một đợt tấn công mạnh mẽ nhằm vào 2 liên đoàn biệt động quân của địch đóng ở phía tây thành phố Huế. Trận chiến kéo dài suốt 5 ngày, diễn ra vô cùng khốc liệt. Tuy nhiên, do không có sự yểm trợ của xe tăng và pháo binh, lực lượng của ta phải đối mặt với thương vong lớn. 2 sư đoàn chủ lực là sư đoàn 325 và sư đoàn 304 đều báo cáo tình hình khó khăn và đề xuất xin rút lui để củng cố lại đội hình. Trước tình thế căng thẳng ấy, Thượng tướng Nguyễn Hữu An, với vai trò tư lệnh quân đoàn 2, không khỏi đau xót. Trong buổi họp ban tác chiến của quân đoàn, ông ngồi lặng im, chăm chú lắng nghe từng báo cáo từ các đơn vị. Sắc mặt ông trở nên nghiêm nghị, đanh lại. Sau một hồi trầm ngâm, ông chậm rãi nói từng tiếng, giọng đầy cương quyết, chỉ đánh với 2 liên đoàn biệt động quân mà ta đã mất gần nửa lực lượng của quân đoàn. Điều này là không thể chấp nhận được. Sư đoàn 304 và sư đoàn 325 không được phép rút lui. Chiến dịch lớn mới chỉ bắt đầu, vậy mà kết quả lại thật đáng buồn. Ngay trong đêm hôm đó, tướng An ra lệnh cho 2 sư đoàn lập tức tổ chức lại đội hình, chọn ra 2 trung đoàn mạnh nhất, và ông đích thân đứng ra chỉ huy để chuẩn bị cho đợt tấn công tiếp theo. Ông đã không quản ngại khó khăn, trực tiếp xuống từng đơn vị, tổ chức lại lực lượng và động viên tinh thần bộ đội, chuẩn bị cho trận đánh mang tính quyết định. Đúng vào rạng sáng ngày 24 tháng 3 năm 1975, cuộc tấn công được phát động. Và đến 10 giờ 30 phút sáng ngày 25 tháng 3, quân giải phóng đã giành được thắng lợi vang dội. Lá cờ chiến thắng của ta được kéo lên trên cột cờ Phú Văn Lâu, ngay trước ngọ môn, thành phố Huế. Hàng ngàn người dân Huế vỡ òa trong niềm vui mừng khôn xiết khi thành phố chính thức được giải phóng. Ngày hôm sau,
lực lượng của sư đoàn 325 thuộc quân đoàn 2 tiếp tục truy quét, tiêu diệt quân địch từ khu vực Phố Lộc cho đến Lăng Cô. Đến sáng ngày 26 tháng 3, lá cờ chiến thắng của quân ta một lần nữa tung bay kiêu hãnh trên đỉnh cột cờ thành nội Huế, đánh dấu sự giải phóng hoàn toàn của vùng đất Trị Thiên Huế. Từ Huế, với sức mạnh, thần tốc và tinh thần quyết chiến, quân đoàn 2 nhanh chóng tiến quân vào giải phóng Đà Nẵng, đánh dọc theo quốc lộ 1, bắt sống tướng Nguyễn Vĩnh Nghi tại tuyến phòng thủ Phan Giang. Sau khi đánh xong Phan Giang, quân đoàn 2 tiếp tục hành quân về hướng Xuân Lộc và tham gia vào chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử. Trong chiến dịch này, quân đoàn 2 tiến công theo hướng Đông Nam, chia thành 2 mũi tiến quân. Vào 17 giờ ngày 26 tháng 4, pháo binh của quân đoàn đồng loạt khai hỏa, bắn liên tục vào các mục tiêu của quân địch, tạo điều kiện thuận lợi cho các đơn vị bộ binh tiến lên. Chiến dịch Hồ Chí Minh bắt đầu với sự phối hợp chặt chẽ giữa các đơn vị pháo cao xạ và tên lửa A-72. Những đơn vị này được huy động để tập trung bắn hạ máy bay địch, bảo vệ an toàn cho đội hình tấn công của quân ta. Đây là một sáng kiến chiến thuật đầy táo bạo, đồng thời thể hiện tài mưu lược của Bộ Chỉ huy Quân đoàn 2 trong chiến dịch lịch sử này. Để thực hiện kế hoạch thọc sâu chiến dịch, quân ta đã tổ chức một lực lượng binh chủng hợp thành hùng mạnh, bao gồm Lữ đoàn 203 xe tăng thiết giáp, Trung đoàn Bộ binh 66 thuộc Sư đoàn 304, Đại đội Bộ binh của Trung đoàn 18, cùng với một số đơn vị công binh, pháo binh và pháo cao xạ. Tổng cộng, số đầu xe của lực lượng thọc sâu lên tới 400 chiếc, tạo thành một mũi tiến công đầy uy lực. Thiếu tướng Nguyễn Hữu An, với vai trò tư lệnh quân đoàn 2, đã trực tiếp chỉ thị cho sư đoàn 2 đặc công đảm nhận nhiệm vụ quan trọng, đánh chiếm các cây cầu huyết mạch từ cầu Sông Buông, cầu Đồng Nai, Rạch Chiếc cho đến cầu Sài Gòn. Mục tiêu là đảm bảo cho quân đoàn đột phá vào nội đô, tiến thẳng đến Dinh Độc Lập, đồng thời chiếm giữ các bến phà Cát Lái, sông Lòng Tàu, giữ chắc và bảo vệ những tuyến giao thông trọng yếu. Nhờ đó, các đơn vị của ta có thể thuận lợi tiến công vào trung tâm Sài Gòn, hoàn thành nhiệm vụ cơ động lực lượng về Dinh Độc Lập theo kế hoạch đã được giao phó. Để thực hiện nhiệm vụ này, sư đoàn 2 đặc công được chia thành 2 cánh quân. Cánh quân hướng Đông do Phó sư đoàn trưởng Tống Viết Dương và Chính ủy Lê Bá Ước chỉ huy. Khoảng 20 giờ ngày 26 tháng 4, Trung đoàn 116 thuộc cánh quân hướng Đông đã đánh chiếm và chốt giữ cầu Đồng Nai, đồng thời án ngữ khu vực xã Long Hưng, An Hòa và Bến Gỗ. Suốt 2 ngày đêm liên tục, các chiến sĩ đặc công phải căng mình đối phó với những đợt phản kích quyết liệt của quân địch, sử dụng cả phi pháo và xe tăng để cố gắng giành lại cầu. Trong khi đó, lương thực mang theo của bộ đội ta dần cạn kiệt, nhiều chiến sĩ phải nhịn đói nhưng vẫn kiên cường bám trụ, quyết không rời bỏ mục tiêu. Cùng lúc ấy, những chiếc xe tăng thiết giáp của Lữ đoàn 203 mang khẩu hiệu thần tốc, táo bạo, quyết thắng trên tháp pháo, gầm rú lao theo trục đường 15, tiến thẳng về phía Sài Gòn, tạo nên một khí thế áp đảo. Tuy nhiên, đến ngày 29 tháng 4, quân địch đã phá sập cầu Sông Buông nhằm ngăn chặn bước tiến của xe tăng ta. Trước tình hình đó, Lữ đoàn xe tăng 203 buộc phải khắc phục khó khăn, tiếp tục tiến dọc theo quốc lộ 15 đến khu vực Bến Gỗ. Vừa di chuyển, các chiến sĩ vừa bắn quét ra hai bên đường, vô tình va chạm với đội hình của Trung đoàn 116 đang chốt giữ tại đây. Do trời còn tối, cả hai đơn vị không nhận ra nhau vì không nhìn rõ màu cờ. Tại ngã ba Bến Gỗ, các chiến sĩ đặc công canh gác hô mật khẩu Hồ Chí Minh. Đáng lẽ đơn vị xe tăng phải đáp lại muôn năm, nhưng do một số anh em nhớ nhầm mật khẩu từ trận bình thuận trước đó, họ lại hô 19 tháng 5. Ngay lập tức, tổ B40 của đặc công bắn liền 2 phát, may mắn là không trúng mục tiêu. Thấy tình hình bất ổn, các chiến sĩ chốt giữ quyết định hỏi lại mật khẩu một lần nữa. Lần này, đơn vị xe tăng đáp đúng muôn năm. Nghe được câu trả lời chính xác, hai bên lập tức vỡ òa trong niềm vui. Các chiến sĩ đặc công nhảy ra khỏi công sự, trong khi những người lính trên xe tăng cũng xuống xe. Tất cả ôm chầm lấy nhau trong niềm hạnh phúc khôn xiết, giữa không khí chiến trường vẫn còn căng thẳng. Khoảnh khắc ấy không chỉ thể hiện tình đồng đội sâu sắc mà còn là minh chứng cho tinh thần đoàn kết và ý chí quyết thắng của quân ta trong những giờ phút quyết định của chiến dịch Hồ Chí Minh. Các chiến sĩ đặc công báo cáo rằng, sau khi tuyến phòng ngự vòng ngoài của địch bị quân ta phá vỡ, lực lượng địch đã nhanh chóng co cụm lại để tổ chức các cụm phòng ngự mới tại những vị trí trọng yếu như ngã ba Long Bình, cầu xa lộ qua sông Đồng Nai, căn cứ Nguyễn Huệ, Thủ Đức, Học viện Cảnh sát và cầu Sài Gòn. Rút kinh nghiệm từ những khó khăn mà sư đoàn 325 gặp phải khi hành tiến trong đêm qua địa hình chưa quen thuộc, Tư lệnh Nguyễn Hữu An đã quyết định hạ lệnh cho toàn bộ đội hình tạm dừng lại để nghỉ ngơi và củng cố. Ngay khi lệnh tạm nghỉ vừa được ban bố, các cán bộ, chiến sĩ trong đội hình lập tức nằm lăn ra lề đường để chợp mắt, bất chấp sự mệt mỏi và căng thẳng của chiến trường. Có lẽ tình trạng tương tự cũng diễn ra tại sở chỉ huy của Lữ đoàn 203, dẫn đến việc liên lạc vô tuyến không thể thực hiện được. Trước tình hình đó, Tư lệnh Nguyễn Hữu An buộc phải viết một bức điện khẩn để truyền đạt mệnh lệnh,
Và đây chính là bức điện lúc nửa đêm nổi tiếng vào ngày 29 tháng 4 năm 1975. Nội dung bức điện được gửi đi với sự chỉ đạo rõ ràng và quyết liệt. Tư lệnh viết: anh Tài, Tùng, 7 chiếc tăng và một bộ phận bộ binh của ta đã đến cầu xa lộ Biên Hòa, gặp bộ phận đặc công của trung đoàn 116 đang giữ cầu suốt 2 ngày qua. Tình hình hiện tại rất thuận lợi. Do đó, các anh phải mạnh dạn tiến lên, không để đám tàn binh lẻ tẻ của địch cản trở. Hãy cố gắng đưa toàn bộ đội hình của các anh qua bên phía tây cầu ngay trong đêm nay. Đến khoảng 3 đến 4 giờ sáng ngày 30 tháng 4, ta phải xốc tới được Sài Gòn, chiếm xong cầu Rạch Chiếc và tân cảng đầu cầu Sài Gòn. Tôi đã chỉ thị cho anh Ân cho 2D của E9 tiến về phía cầu xa lộ Biên Hòa. Các anh cần thi hành khẩn trương và giữ liên lạc thường xuyên với tôi. Mục tiêu tiến vào Sài Gòn là Dinh Tổng thống, Đài Phát thanh, Bộ Tư lệnh Hải quân, Ngân hàng, Phủ Đạo ủy và Trung ương Tình báo. Hãy thực hiện mệnh lệnh này ngay lập tức. Đúng 3 giờ sáng ngày 30 tháng 4, Lữ đoàn trưởng Nguyễn Tất Tài đã ra lệnh cho đội hình tiếp tục cơ động. Đến 5 giờ sáng cùng ngày, đội hình thọc sâu bắt đầu hành tiến trên quãng đường từ xa lộ Biên Hòa đến Sài Gòn, với chiều dài gần 40 km. Cùng lúc đó, các cánh quân từ 4 hướng của chiến dịch đồng loạt tiến công vào nội đô Sài Gòn. Tuy con đường rộng rãi và bằng phẳng, tốc độ di chuyển của đội hình vẫn khá chậm, chỉ đạt khoảng 12 đến 15 km/h. Nguyên nhân là do vừa đi vừa phải thăm dò tình hình địch, đồng thời đối phó với sự chống cự của chúng. Dọc tuyến đường, quân địch đã dựng lên rất nhiều chướng ngại vật, chủ yếu là những thùng phuy đựng đầy đất chắn ngang đường, buộc các xe phải di chuyển theo hình zigzag để vượt qua. Trong suốt quá trình hành tiến, đội hình thọc sâu của quân đoàn 2 đã chiến đấu kiên cường, quét sạch các đồn bốt, tuyến phòng ngự và chốt chặn của đối phương. Dù gặp phải vô vàn khó khăn, từ địa hình bị phong tỏa bởi chướng ngại vật đến sự phản kháng quyết liệt của địch, các chiến sĩ vẫn giữ vững tinh thần thần tốc và quyết thắng. Sau khi đè bẹp một số mục tiêu quan trọng tại quận Thủ Đức, vào khoảng hơn 7 giờ sáng ngày 30 tháng 4 năm 1975, lực lượng đi đầu của đội hình thọc sâu đã tiến đến khu vực đầu cầu Sài Gòn. Cầu Sài Gòn, trước năm 1975 còn được gọi là cầu Tân Cảng, là một trong những cây cầu huyết mạch bắc qua sông Sài Gòn, nối đường Điện Biên Phủ thuộc quận Bình Thạnh với xa lộ Hà Nội tại quận 2, thành phố Hồ Chí Minh. Tại đây, quân ta phải đối mặt với sự phản kích dữ dội từ phía địch. Trên mặt đường, địch đã dựng lên rất nhiều chướng ngại vật, khiến lực lượng tiến công của ta buộc phải giảm tốc độ. Đồng thời, địch còn bố trí một số xe tăng ở phía tây cầu. Do cầu Sài Gòn có kết cấu hình vòm, lực lượng tiến công của ta không thể quan sát được những chiếc xe tăng này từ xa. Địch chỉ bất ngờ cơ động lên và khai hỏa khi đã nhìn rõ mục tiêu bên phía đông cầu. Với lợi thế bất ngờ, chỉ sau vài phút giao tranh, quân ta chịu tổn thất nặng nề, 4 xe tăng bị phá hủy, một số xe khác hoặc bị đánh bật ra rìa đường, hoặc sa lầy không thể tiếp tục di chuyển. Trước tình hình vô cùng gay go, Lữ đoàn Phó Trần Minh Công lập tức ra lệnh cho các xe còn lại triển khai đội hình, quyết tâm tiêu diệt các mục tiêu của địch để chiếm bằng được cầu Sài Gòn. Cùng lúc đó, pháo từ 6 tàu chiến của địch đang di chuyển trên sông Sài Gòn bắn dữ dội vào đội hình tiến công của ta. Trên không, một tốp máy bay A-37 xuất hiện, liên tục ném bom và bắn đại liên xuống khu vực đầu cầu. Đáp trả, đội hình binh đoàn thọc sâu của ta triển khai hỏa lực từ pháo binh, xe tăng và các đơn vị phòng không, quyết liệt đánh trả quân địch. Trong cuộc giao tranh ác liệt, đội hình tiến công của ta trúng một số quả pháo từ phía địch. Xe thiết giáp chỉ huy của Lữ đoàn Phó và tham mưu trưởng Lữ đoàn 203 trúng một quả đạn pháo, khiến Lữ đoàn Phó Trần Minh Công bị thương ở đầu. Hầu hết các chiến sĩ thông tin phục vụ tại sở chỉ huy cũng bị thương vong. Sau gần 2 tiếng quần thảo với địch tại đầu cầu Sài Gòn, tình hình chỉ tạm lắng xuống khi một chiếc xe tăng M48 của địch bị bắn cháy và số xe tăng còn lại ở phía tây cầu buộc phải rút chạy. Chớp thời cơ, các xe tăng của đại đội 3 và đại đội 4 nhanh chóng vượt cầu. Lực lượng đi đầu của binh đoàn đột kích thọc sâu thuộc quân đoàn 2 tiếp tục tiến qua cầu Sài Gòn, hướng về phía Dinh Độc Lập. Tuy nhiên, trên đường tiến quân, đội hình của ta vẫn còn phải đối mặt với một chốt chặn cuối cùng tại cầu Thị Nghè. Tại đây, một chiếc xe tăng M41 và 2 chiếc M113 của địch mai phục, bất ngờ tấn công và bắn hỏng xe tăng mang số hiệu 866 do Trung đội trưởng Lê Tiến Hùng chỉ huy. Các xe tăng đi sau lập tức tập trung hỏa lực, đập tan ổ đề kháng của địch. Vượt qua sự chống trả quyết liệt tại cầu Thị Nghè, lực lượng thọc sâu của ta cơ động dọc theo từng rào thảo cầm viên. Tiểu đoàn một xe tăng do đại đội trưởng Bùi Quang Thận dẫn đầu tiếp cận cổng chính của Dinh Độc Lập. Chiếc xe tăng đi đầu mang số hiệu 843 dưới sự chỉ huy của đại đội trưởng Bùi Quang Thận quay nòng pháo, nhấn ga và lao thẳng vào húc đổ cánh cổng bên trái từ ngoài vào. Tuy nhiên, do gặp sức cản lớn bất ngờ, chiếc xe bị chết máy. Ngay lúc đó, chiếc xe tăng mang số hiệu 390 do chính trị viên Vũ Đăng Toàn chỉ huy
vượt lên phía trước, lao mạnh và húc đổ cánh cổng chính của dinh độc lập. Đúng 11 giờ 30 phút ngày 30 tháng 4 năm 1975, lá cờ giải phóng tung bay trên nóc dinh độc lập. Đây chính là khoảnh khắc lịch sử báo hiệu chiến dịch Hồ Chí Minh đã toàn thắng. Quân ta bắt sống Tổng thống Dương Văn Minh cùng toàn bộ nội các của Ngụy quyền Sài Gòn. Sau đó, Tổng thống Dương Văn Minh và nội các bị đưa sang đài phát thanh Sài Gòn để tuyên bố đầu hàng không điều kiện, đánh dấu sự kết thúc của chế độ Ngụy quyền và mở ra một trang mới cho đất nước Việt Nam thống nhất. Để kịp thời đảm bảo trật tự và an ninh trong thành phố Sài Gòn vừa được giải phóng, các đồng chí trong Bộ Tư lệnh Quân đoàn 2 đã nhanh chóng có mặt tại dinh độc lập. Trong số đó có Tư lệnh Nguyễn Hữu An, Phó Chính ủy Nguyễn Công Trang và Phó Tư lệnh Hoàng Đan. Ngay sau khi kiểm soát được tình hình, Bộ Tư lệnh đã cho ra bản thông cáo số 1 của quân giải phóng, bao gồm 6 điểm quan trọng. Bản thông cáo này được phát đi liên tục trên đài phát thanh Sài Gòn, cứ mỗi 15 phút một lần, nhằm thông báo tình hình và kêu gọi người dân giữ gìn trật tự. Đến tối ngày 30 tháng 4 năm 1975, không khí tại Sài Gòn trở nên rộn ràng như ngày hội. Người dân từ khắp nơi đổ ra đường, hân hoan chào đón quân giải phóng, bày tỏ niềm vui mừng khôn xiết khi miền Nam chính thức được giải phóng. Để duy trì an ninh, Quân đoàn 2 đã điều động các xe thiết giáp đi tuần tra trên các tuyến phố trong đêm 30 tháng 4. Cả thành phố Sài Gòn ngập tràn cờ hoa, ánh sáng và niềm hạnh phúc như một bức tranh sống động của ngày chiến thắng. Quý vị thân mến, trong chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử, Quân đoàn 2 đã tổ chức một đội hình chiến đấu vô cùng mạnh mẽ, với lực lượng đột kích bao gồm xe tăng, pháo binh, pháo phòng không và bộ binh. Cùng với sự phối hợp chặt chẽ của quân và dân các khu vực Đông và Đông Nam Sài Gòn, Quân đoàn 2 đã tiến công dũng mãnh, tiêu diệt và làm tan rã hoàn toàn lực lượng địch trên hướng này. Với tốc độ thần tốc, đội hình thọc sâu của quân đoàn đã nhanh chóng đánh chiếm nhiều mục tiêu quan trọng, trong đó có dinh độc lập nơi đặt phủ tổng thống của chính quyền Sài Gòn. Tại đây, quân ta đã bắt giữ Tổng thống Dương Văn Minh cùng toàn bộ nội các của chính quyền Ngụy Sài Gòn. Những chiến công này đã góp phần quyết định vào việc giải phóng hoàn toàn miền Nam, đưa đất nước Việt Nam bước vào một trang sử mới ngày thống nhất trọn vẹn. Chiến thắng ấy không chỉ là niềm tự hào của Quân đoàn 2 mà còn là biểu tượng của sức mạnh, đoàn kết và ý chí kiên cường của toàn dân tộc.